Society always seems to have an invisible yardstick for men approaching 30. A house, a car, a solid career. Hi, I'm Tuan. I'm 29. And by that metric, I wear a pretty fitting label. A low-income earner. Today, I'm going to show you what you can buy in Vietnam with just $1. But before we do that, we need to recharge a little first. Máy đo nhịp tim vừa tiếp tiếp là anh con rể bác sĩ đã 3/4 cẳng phi ngay vào phòng, nhặt được lọ thuốc ngủ trong thùng rác. Anh bác sĩ sốc ngang vì tưởng vợ mình ngủ sát bố đẻ. Dù trong lòng đầy bão tố, nhưng với lương y của một bố đẻ, anh vẫn dốc toàn lực kéo bố vợ từ cõi chết trở về. Sau đó anh tung tin chủ tịch đã qua đời, rồi giấu nhẹm ông đi để âm thầm giải quyết. Đúng lúc đang tẩu tán thì ra sông hùng hổ lao và định tác động vật lý cậu em rể vì tưởng ông hại bố. Sau khi vỡ lẽ ra đây làm phe thiện, hai anh em liền bắt tay dưới sự giám sát gắt gao của chủ tịch Cang. Của lỗi, bút vừa giáo một lần cô ta lật mặt nhanh hơn lật bánh tráng. Cô gọi ngay một bầy đàn em lực lưỡng và định tác động vật lý ông để xả hận, tiện miệng xử. I woke up this morning, looked in the mirror, and realized my hair had grown way past my ears. It looked messy and, honestly, kind of ridiculous. Just like the tangled mess of invisible pressures and daily chaos that's been clinging to my mind lately. I decided to hit pause. I spent $4 at my regular barber. $4. Out there, someone might spend that on a single fancy cup of coffee. But for me, it was an investment in reshaping myself. With every lock of hair that fell, it felt like I was cutting away unnecessary thoughts. Sometimes, you just need to change your exterior to remind your inner self that it's time to lighten the load. As you can see, there really isn't much change, right? I kept the editing really simple here, just to make it look a little less silly. Thẳng lưng lên. In the evening, Dung and I went to the supermarket. A whole world of material excess laid out right in front of us. Packed shelves, shiny packaging, practically begging you to buy them. Sờ đồ đi. My wife really loves soft drinks, but they're a little too expensive. So I'm going to pass on that for now. Không đủ tiền đâu. Ngày 80.000 thôi. Đi. The ice creams neatly lined up in the freezer cost between 50 cents and $1. They look really delicious, but if I buy them, I'll go over my budget. But the sausages here cost anywhere from $1.50 to $3. Xúc xích xí rồi nha. Xúc xích phô mai. Đam mê kim chi. Kim chi ra chay hay ra chợ mua hộp? Không biết giờ còn có. Minh Anh đây. These boxes of kimchi are on sale for just $1.
and they can last about a week. So I think I'll go with these. Kia 450g. This is nem chua, a popular Vietnamese snack, and it costs about $1.70. Every time I go to the supermarket, I always check out the discount sections and these buy one get one deals. Cải thảo thịt, gà nô quê, đậu hũ phô mai, cá phô mai. Cá phô mai. Cái đấy là cái gì? Á chả gia đình tôm. Cái gì đó? Đâu làm có đâu. Gia đình tôm cơ mà. Trồng xem không có. 30.000. Ngon. Cậu không ăn CB. Cậu không ăn CB mà. Thôi, lặp lại. But even with buy one get one deals, many of these products are still quite expensive. These egg trays cost $1.30, and that's the cheapest I could find. These beautiful egg baskets cost around $2, but if I choose them, they'll be a little out of my budget. Trông thế không to đâu. Quả cắp dầm miền ngọt của vợ sao mãi không về đâu? Phải chờ nó dầm như vậy. Mấy hôm, một tuần rồi. Để có mấy hôm. Đặt được có mấy hôm. Here, the seafood section is divided into small trays, so people can buy and enjoy a wider variety of seafood. 500.000 Mực to mà. 64.000 một hộp. These three squids cost $2.47. 20.000 để hai con. Đây là bạch tuộc. Bạch tuộc. This small octopus costs 76 cents. 40.000. Mực to. They often offer 50% off here, and this squid, after the discount, is only $1.52. Really cheap. Làm một khay với thả ngon không? Hay là thôi? Tùy cho thôi. Không mùi được mùi đâu. Cái này từ ngày bao nhiêu đây? Ngày 15. Từ ngày 15. Hay 17 là hôm nay thôi. Ăn không? Ăn thì To sao? save money while still getting enough nutrition, we'll go with this squid for just $1. Nhẹ ở đây có. This tray of Nhẹ đấy. pre-picked 36. crab meat costs just $1.33. Nhẹ cua. Really cheap. Ốc này. Chứ 23.000 một cái bát ốc này tha hồ nấu canh ốc nhỉ? These pre-made trays of snails cost just 90 cents. Đi nào không ai gửi cái này. Yeah. Cái đấy chỉ nấu canh mua. Mua xay này. Ôi dồi ôi, sao phải làm gì ra đây mua cho nhanh. Thì ai làm giáo viên rồi. Đây là Thảo hôm nay có bóng thảo tay gì này. này? Vẫn đắt. Đây là bóng Chứ pin. mua 35.000. Chứ mua 85.000. Đây á. 80.000.
half of this fish also costs 90 cents. Là giá. Tôm bóc sẵn, tôm nộm. Ra xem sashimi ngon hơn đấy. Đi. Cá chim ngon. 46.000 một cái này á. Ồ, ngon Thế đấy. thôi. Thì cá gì? Cá rô phi. And here's one of our favorites. You probably don't even need an introduction. This bag of oysters costs $2.28. To lắm. Tìm nhé. Sashimi của vợ. Cái vợ thích ăn này đúng không? Rong nhỏ, cái này salad, rong xanh vịt. Này bao nhiêu? 49.000. Rẻ nhỉ? Có loại cơm thì rẻ thôi. Here, they usually pack the sushi in really beautiful boxes, with just the right portion to enjoy. Nhưng không có cá trích riêng đâu vậy. Đây 49.000 cái này. Này bao nhiêu? 49.000. Có 5.000 hộp nha. 49.000 đấy. Không có cá trích của vợ nhỉ? Một miếng. Thôi. Gừng xay to này, gừng gói to đùng. Bao nhiêu? 23.000. Rẻ nhỉ? Kia 10.000 một gói. À 4.000 một gói, 5.000. Tiếp đi. Cái này siêu 20%. Cái này có 27.000. Cái đấy là 25.000. Đấy, có sổ sushi. Đấy. Chắc hả? Cả mẹ 20 đâu. Nhiều gàm mua ấy, con ấy nấm về vào đây. Mình một gói xanh làm quả gọi kim chi Thái Lan. These packs of mushrooms are really cheap, only about Worsh cents. Nấm gói. In Vietnam, fruit is usually very affordable. How much does it cost where you live? These 6 whips cost $2. Đi 40.000 quả. Theo cân. Ở đâu? 100.000 một cân. This dragon fruit costs $1. These 2 guavas cost 65 cents. Quả 300.000. A durian like this costs about $11. 51.000 hai quả bơ. Đây có thể có những cái đắt thì rất rẻ, rất là. This side is the fresh beef area. Để xương hay mua nương xương ninh xương lên. Vợ rất là thích ăn canh xương hầm củ quả. Cục cơ. Nhưng mà mẹ lại ít là
Xương cục cơ. Đây. Nó thích ăn hầm xương này, chồng bảo mẹ nó thích ăn hầm xương thì mẹ hay làm cho. Cái này xương cục. À, con này sốt chua ngọt. This tray of pork bones is 20% off and costs $1.52. At this supermarket, after 8 p.m. every day, they offer 50% off all prepared foods. We usually come here around this time to catch the best deals. Chiên mắm. Gì đấy? Shopping like this really helps us save a lot of money. Bánh 7.000 cái. 7.000 hộp. Đó. 10.000 hộp. Bánh gì đấy? Bánh gà. Bánh gà luôn. Hồi xưa trồng thằng Đây là bánh gà. hồi xưa Ở trồng dưới đây là vườn Hoàng Mai đúng không? hồi xưa trồng toàn mua dây Gì đấy? xong rồi đây. Có cơm để ế. Không ế đâu, bán tới trưa ấy. Mười 2.000 lọ này là đắt không phải. Không đắt làm đâu ạ, ngoài kia bán 12.000. Chè bưởi này 11.000. Không đắt đâu đây này. 12.000 không đắt đâu. Tức gà ăn liền. Trộn. Cái 5.000 cái. Cũng không đắt. Không ngon bánh tươi đâu. Mochi nhất. Đâu? Mochi em. Đây á. Một hộp to là 21.000, cái này bao tiền? Quay ở Việt Nam thôi, quay Tây. Tưởng của mình là nước ngoài. Ngoài xem mình ngoài thích xem của mình như cái xem của Việt Nam. Về nhà pha trà. Phải có chai nào màu màu được cầm ra là mới đẹp, tuy vỡ. Đây à? Kiểu mình uống cùng ấy, mình ấy. Trà chanh dây hạt chia. Có hạt chia. Tươi. Trà chanh nhá. Tuy vỡ. Bắt người ta ra dụng này. Không bao giờ rẽ vào hàng này đùa hai vợ chồng. Mặc phê. Mặc phê. This was the moment my wife tried to sneak up on me, but it didn't quite work out. Ra đi, ra đi. Đồng giá 40k. 40.000 một cái này.
đấy đang hot hay nào đang... Nhưng mà đắt ấy. Ừ. Cái này cũng thơm. Whenever we go to the supermarket, we always end up spending the most time in the instant noodle aisle. These budget instant noodles are just 17 cents a pack. All right, time to check out. Đang làm việc. In Vietnam, women usually take care of the money. Because if the guys hold it, it might be gone pretty fast. The world out there is always driven by soulless numbers. People price success in the millions. They price status with designer brands. But peace of mind, that's something that has never been assigned a price tag. $3 for a whole day. A fraction of someone else's pocket change. But for me, today, it bought me a fresh start and a perfectly peaceful home. Wealth isn't about buying everything you want. It's about feeling that what you have in your hands is enough. If you're watching this, I hope you found a little quiet moment for yourself today. Until next time, take care of your mind. And remember to find joy in the simple things. See you in the next video.